trong cái bối cảnh mà mâu thuẫn giữa quyền lợi về lợi ích về dữ liệu, về cái nhu cầu phân tích dữ liệu ngày càng cao, thì tôi nghĩ là cái mức độ quan tâm của doanh nghiệp, của các chủ doanh nghiệp với dữ liệu, của doanh nghiệp của chính mình, của đối thủ cạnh tranh, của thị trường là rất là quan trọng. Tính chất dữ liệu của khách hàng mình nó là 4.0 đến điểm chạm thì nó bây giờ được yêu cầu một cái khả năng phải làm dày và tần suất nó rất là cao, nó thậm chí phải đáp ứng cái yêu cầu real time, tức là một cái giải pháp nào đó để đáp ứng cái real time và nuốt cái nguồn dữ liệu vào. Là mình cần phải có tìm hiểu và thu thập được những cái dữ liệu. Những cái dữ liệu ở đây có thể là những dữ liệu có cấu trúc, phi cấu trúc, hoặc là những dữ liệu ở một cái đơn vị thứ ba bên ngoài, hoặc là những cái dữ liệu từ các cái trang mạng xã hội. Sau đó thì mình phải làm sạch, mình chuẩn hóa, mà mình quản trị nó và mình phân quyền cho những người nào được truy cập vào từng vùng dữ liệu đó, và bảo đảm cái dữ liệu đó phải được an toàn. Và tôi là Vương Quân Ngọc. Tôi sẽ là người dẫn chuyện đồng hành cùng các vị khách mời và các chuyên gia về chương trình chuyển đổi số. Xin chào mừng quý vị khán giả đã đến với chương trình DX Talks. DX Talks là nơi chia sẻ về những câu chuyện, kinh nghiệm xoay quanh chuyển đổi số với các chuyên gia lãnh đạo hàng đầu trong các lĩnh vực và ngành nghề khác nhau. Chương trình được tổ chức bởi FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số của tập đoàn FPT, tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu Việt Nam. Và tôi là Vương Quân Ngọc, là giám đốc tư vấn chuyển đổi số tại FPT. Tôi sẽ là người dẫn chuyện đồng hành cùng các vị khách mời và các chuyên gia về chương trình chuyển đổi số. Trong chương trình lần này, chúng tôi rất vui mừng được chào đón các vị khách mời tham gia chương trình. Xin giới thiệu anh Nguyễn Khải Hoàn, Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính FPT Software. Xin trân trọng giới thiệu anh Phan Hồng Sơn, Giám đốc kinh doanh Mobio Việt Nam. Xin trân trọng giới thiệu anh Nguyễn Thành Hải, Giám đốc tư vấn chuyển đổi số của FPT Digital. Đến với DX Talks lần này, chúng ta sẽ cùng với các vị khách mời cùng nhau tìm hiểu và thảo luận về các chủ đề xoay quanh tầm quan trọng của dữ liệu, vai trò của dữ liệu trong việc vận hành và quản trị kinh doanh của doanh nghiệp. Như các quý vị đã biết, trong hành trình chuyển đổi số của doanh nghiệp, việc xây dựng chiến lược là yếu tố không thể không nhắc đến. Yếu tố quan trọng nhất chính là yếu tố dữ liệu. Chúng ta sẽ xem với chiến lược dữ liệu thật tốt thì cần có những yếu tố nào, những cái đặc điểm nào mà doanh nghiệp cần vận dụng nó như thế nào để có thể phát huy được tối đa cái năng lực của mình. Ngoài ra nữa, nhìn từ góc độ nội bộ doanh nghiệp, chúng ta cũng sẽ đi sâu vào thảo luận về dữ liệu, trong đó có rất nhiều thông tin và một trong những yếu tố thông tin quan trọng nhất là liên quan đến thông tin về tài chính, cũng như là dữ liệu thông tin về khách hàng và cách sử dụng sao cho hiệu quả. Chúng ta sẽ cùng với các vị khách mời bắt đầu luôn buổi chia sẻ ngày hôm nay. Câu hỏi đầu tiên, tôi muốn đặt câu hỏi với một lãnh đạo. Chúng tôi muốn biết với kinh nghiệm của mình, anh Hoàn, anh đã là một trong những người quản trị FPT Software, một trong những công ty về software lớn nhất của Việt Nam cũng như ở trong khu vực. Thì với anh Hoàn nhận định thì vai trò của dữ liệu với FPT Software nói chung và với quan điểm của anh thì nó đang đóng những cái vai trò gì và những cái giá trị gì? Và đặc biệt hơn nữa là khi FPT Software cũng đang đặt một cái chiến lược là có tên là Data Centric, có nghĩa là lấy dữ liệu làm trung tâm của quản trị vận hành. Anh có thể cho các quý vị khán giả biết hơn về cái chiến lược này cũng như là quan điểm của anh. Xin mời anh. Vâng, thực ra nói là sự quan trọng của dữ liệu thì cái này tôi nghĩ là không cần phải bàn. Thực ra là lịch sử con người ta là loài người là hàng nghìn năm thì cũng từng đấy năm là chúng ta luôn luôn phải tích trữ dữ liệu. Ngay cả việc đơn giản thôi là người Ấn Độ và Ả Rập đã ra được con số 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, số thập phân từ cái này hàng nghìn năm. Thực ra là khi mà chúng ta đều biết là trí nhớ con người đều là hữu hạn, thì cái mà để có thể là truyền đạt được cho nhau, tương tác được cho nhau thì là cái đấy là cái dữ liệu là cái duy nhất mà đem lại giá trị cho bất cứ ai, cho cá nhân, cho doanh nghiệp, cho một cá thể. Thì thành ra là nói là dữ liệu là quan trọng thì tôi nghĩ là bây giờ nó hơi thừa, vì thực ra là dữ liệu luôn luôn là quan trọng rồi. Tuy nhiên là đến cái thời đại ngày hôm nay, thời đại 4.0 ấy, thì cái vấn đề của chúng ta là có quá nhiều dữ liệu.
và sử dụng dữ liệu làm sao cho hiệu quả, đặt ra cái mối quan tâm lớn hơn cho các nhà quản trị doanh nghiệp. Bởi vì là dữ liệu thì sẽ có dữ liệu gọi như là noise, tức là dữ liệu tạp, dữ liệu không đồng nhất, và cái quá trình chúng ta hiện nay sử dụng dữ liệu cần phải được thanh lọc và cần phải được chuẩn hóa. Thì cái trong quá trình đấy thì là hiện nay thì chúng ta đang có rất nhiều các công cụ về kỹ thuật cũng như là công nghệ để có thể giúp con người ta là đạt được cái gọi là dữ liệu một cách đồng nhất, dữ liệu sạch và đem cái hiệu quả lớn hơn nhiều so với trước đây. Thì thực ra là như câu nói rất nổi tiếng là show me your data, I tell you who you are, tức là hoặc là doanh nghiệp thế, tức là khi bạn đưa cho tôi dữ liệu thì tôi sẽ nói bạn là doanh nghiệp như thế nào. Thì trong các quá trình như là M&A, sát nhập hoặc là tăng trưởng vân thì luôn luôn có quá trình là due diligence, và trong đó cái phần rất quan trọng là phần due diligence về dữ liệu. Thì tôi nghĩ là với cái volume của những doanh nghiệp lớn như FPT Software hiện nay với trên 23.000 nhân viên, hoạt động trên 24 nước, gần hơn 30 pháp nhân, thì cái việc tổng hợp, phân tích, chia sẻ dữ liệu là tối quan trọng. Trong quá trình đấy thì chúng tôi làm việc rất nhiều với các đối tác khác nhau, và ngay cả những cái chuẩn dữ liệu của mỗi bên nó có thể khác nhau. Càng ngày bây giờ thì cái gọi là cái tiêu chuẩn về bảo mật thông tin cá nhân nó sẽ càng nâng cao lên, bởi vì là khi mà đã có sự tham gia của AI, của Big Data và cái an toàn bảo mật thông tin cá nhân nó lại càng tối quan trọng. Thì giữa trong cái bối cảnh mà mâu thuẫn giữa quyền lợi về lợi ích về dữ liệu, về cái nhu cầu phân tích dữ liệu là càng ngày càng cao, thì tôi nghĩ là cái mức độ quan tâm của doanh nghiệp, của các chủ doanh nghiệp với dữ liệu, của doanh nghiệp của chính mình, của đối thủ cạnh tranh, của thị trường là rất là quan trọng. Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ của anh Hoàn. Qua góc nhìn của anh Hoàn, chúng ta có thể thấy rằng dữ liệu nó không phải là cái câu chuyện quan trọng nữa, đúng không ạ? Đó là một cái điều mà hiển nhiên. Nhưng mà cái với thời đại hiện nay thì cái điều quan trọng hơn là với chúng ta làm cách nào để chúng ta có thể tận dụng được cái sức mạnh của dữ liệu, vì càng ngày dữ liệu nó càng trở nên nhiều và bùng nổ. Và cũng như là một cái câu nói rất nổi tiếng mà anh có chia sẻ là nếu cho chúng tôi biết các bạn đang có dữ liệu thế nào, chúng tôi có thể phán đoán được ngay công ty hoặc là tình trạng sức khỏe của bạn đang là ở đâu. Tôi cũng muốn anh Hoàn có thể chia sẻ thêm một câu nhỏ nữa là trong quá trình phát triển của mình thì FPT Software và cũng như là anh là người dẫn dắt của FPT Software, thì cái cách mà anh cho rằng cái cách nào dữ liệu đang đóng góp cái vị trí tốt nhất với cái chiến lược nói chung và là chiến lược chuyển đổi số mà FPT Software đang thực hiện? Thực ra là trước đây chúng ta khi nói về dữ liệu doanh nghiệp, chúng ta hay nói thiên về hướng là dữ liệu tài chính, đúng không? Để cho doanh nghiệp phát triển một cách toàn diện hơn thì ngoài dữ liệu tài chính chúng ta phải quan tâm vào những dữ liệu khác, như ví dụ như dữ liệu nhân sự, dữ liệu về khách hàng, dữ liệu về thậm chí cả môi trường vĩ mô. Thì làm sao mà chúng ta quản trị được toàn bộ các dữ liệu đấy, toàn bộ thông tin đấy, nhiều khi nó đến từ các phòng ban khác nhau, phòng nhân sự, phòng kế toán, phòng chiến lược, phòng khách hàng. Đấy thì cái nhu cầu rất lớn là chúng tôi phải tập hợp được những dữ liệu đấy về một chỗ, loại bỏ những dữ liệu mà tôi đã nói ở phần trước là dữ liệu tạp, và đem và tích lọc ra được những dữ liệu có giá trị nhất cho mục tiêu kinh doanh của mình. Nhiều khi là có những dữ liệu cũng rất là có giá trị với doanh nghiệp A, nhưng mà với doanh nghiệp B thì lại có thể chưa cần thiết. Với trong bối cảnh mà dữ liệu nó nhiều như vậy, nếu mà chúng ta có một nguồn lực hạn chế, công cụ hạn chế thì không thể nào coi như là ôm đồm tất cả các dữ liệu vào để mà phân tích, để mà nghiên cứu được. Và quá trình thanh lọc, phân tích và modeling các dữ liệu là quá trình rất quan trọng. Thì ở FPT Software thì chúng tôi có bộ phận tập hợp, tổng hợp lại các dữ liệu. Chúng tôi cũng tôi chia sẻ luôn là cũng đã hình thành lên cái data lake của FPT Software, nơi mà có thể gom đầy đủ các thông tin về khách hàng, về tài chính, doanh thu, chi phí, về nhân sự, về thậm chí cả về thông tin cá nhân. Tuy nhiên là trong cái bối cảnh mà quy định ngặt nghèo về GDPR, tức là General Personal Data Protection của châu Âu, mà bây giờ nó cũng đi lan ra rất nhiều các nước khác như Mỹ và Nhật Bản, thì
chúng ta còn phải quan tâm đến cái cạnh bảo mật của thông tin, và cái đấy là nếu trong điều kiện như hiện nay thì ở Việt Nam mình thì có thể rất nhiều doanh nghiệp không quan tâm, nhưng mà ở các nước phát triển thì điều đó là rất là quan tâm, và các bạn có thể rất dễ dàng va vào những kiện tụng hoặc những chi phí mà không đang có phát sinh. Xin cảm ơn những phần chia sẻ rất là thú vị của anh Hoàn. Như các vị đã biết rằng chiến lược thành công thì luôn luôn có cái vai trò quan trọng là gì? Đó là làm thế nào để xác định được cái yếu tố quan trọng nhất là dữ liệu được sử dụng như thế nào. Là một người đã làm tư vấn rất lâu năm về dữ liệu thì anh Hải có thể cho chúng tôi biết được thêm là một chiến lược dữ liệu như thế nào thì là một chiến lược dữ liệu tốt cho doanh nghiệp. Anh Hải cũng có thể bổ sung thêm với cái quan điểm vừa rồi anh Hoàn cũng có chia sẻ, đúng không ạ? Là làm thế nào để chúng ta khai thác được tốt nhất về dữ liệu của mình, loại bỏ những cái dữ liệu có cái tính chất thứ yếu, hay là anh còn dùng là dữ liệu tạp. Vậy thì các doanh nghiệp cũng nên chú ý gì khi bắt đầu xây dựng một cái chiến lược dữ liệu và nó đóng góp cho cái chiến lược chuyển đổi số? Thì xin mời anh. Cảm ơn anh Ngọc. Thực ra thì chiến lược dữ liệu là một ngành khoa học mới, rất cũng khá là trừu tượng. Nhưng mình có thể tóm tắt ngắn gọn để cho mọi người cũng dễ hiểu hơn, là một chiến lược dữ liệu là mình lên một cái kế hoạch để làm thế nào để mà mình tận dụng được hết tất cả những cái cách mà mình thu thập dữ liệu. Mình như hồi nãy anh Sơn nói là sau đó là mình thu thập rồi mình phân tích rồi mình quản lý dữ liệu, và sau đó mình chia sẻ cũng như là mọi người đều sử dụng cái dữ liệu đó một cách hiệu quả nhất trong một cái doanh nghiệp. Thì đứng về góc độ của mặt dữ liệu là không những dành riêng cho các anh chị về làm dữ liệu, mà nó còn được xem như là ngang bằng với là các cái chiến lược về làm marketing, về các cái sản phẩm dịch vụ mới cho các khách hàng, cũng như là một cái chiến lược để mà thu hút nhân tài cho công ty. Thì ở đây không có một cái chiến lược cụ thể để đáp ứng cho tất cả các cái mục tiêu đó, mà tùy vào từng cái nghiệp vụ, từng vào cái mục tiêu mà chúng ta thiết kế một cái chiến lược dữ liệu khác nhau. Thì để đảm bảo một cái chiến lược dữ liệu thì thông thường là mình gồm có 5 cái yếu tố. Thứ nhất là phải xác định rõ cái mục tiêu mình cần đạt được. Thứ hai là mình cần phải có tìm hiểu và thu thập được những cái dữ liệu. Những cái dữ liệu ở đây có thể là những dữ liệu có cấu trúc, phi cấu trúc, hoặc là những dữ liệu ở một cái đơn vị thứ ba bên ngoài, hoặc là những cái dữ liệu từ các cái trang mạng xã hội. Sau đó thì mình phải làm sạch, mình chuẩn hóa, mà mình quản trị nó, và mình phân quyền cho những người nào được truy cập vào từng vùng dữ liệu đó, và bảo đảm cái dữ liệu đó phải được an toàn, để khách hàng hoặc đối tác của mình khi mà họ thấy là đơn vị của mình bảo vệ được những dữ liệu mà họ tin cậy, thì cái giá trị công ty của mình nó cũng tin cậy hơn. Bước tiếp theo là mình phải cân nhắc sử dụng những cái công nghệ, những cái nền tảng dữ liệu. Những cái nền tảng dữ liệu này cần phải được thiết kế đáp ứng cái nhu cầu hiện tại và có cái tầm nhìn để có khả năng mở rộng trong tương lai. Và cái yêu cầu cuối cùng trong cái quy trình phát triển chiến lược dữ liệu là yếu tố con người là rất là quan trọng. Làm thế nào để mình tăng cao cái năng lực và kỹ năng của nhân sự để họ có thể khai thác và sử dụng, và cuối cùng là đem lại được những cái giá trị cho công ty của mình. Khi các doanh nghiệp ở Việt Nam chuẩn bị cho cái hành trình xây dựng chiến lược dữ liệu thì mình có một số các cái kinh nghiệm mà mình đã làm việc với lại tư vấn với các khách hàng trước đây. Thứ nhất là phải có ban lãnh đạo cấp cao, hoặc là những người chủ của các cái doanh nghiệp đứng ra để ủng hộ. Vì lý do là dữ liệu như mình chia sẻ bên trên là nó liên quan đến nhiều phòng ban nghiệp vụ khác nhau, chứ không phải là cho cái phòng ban IT hoặc là cái đội xử lý dữ liệu. Cho nên là phải có ban quản lý cấp cao để hỗ trợ. Vì vậy và các cái anh chị phòng ban nghiệp vụ làm việc với IT để hiểu nhau. Từ đó họ thấu hiểu được cái giá trị mang lại cho bản thân của họ trong công việc hàng ngày, cũng như là đạt được mục tiêu cuối cùng cho công ty. Cái thứ ba nữa là về văn hóa. Cái văn hóa thay đổi cái cách làm việc, nhiều người họ thấy rất là khó chịu khi mà trước đây họ truy cập vào một cái vùng dữ liệu nào đó thì họ vào được. Bây giờ áp dụng những cái chính sách, những cái quy trình mới, họ phải thay đổi đi cái văn hóa đó. Cho nên là cần phải thay đổi cái văn hóa, cái con người để họ nhận thức được cái giá trị của dữ liệu mang lại, để họ sẵn sàng họ hợp tác với nhau.
Vâng, cảm ơn phần chia sẻ của anh Hải. Rất là thú vị khi mà doanh nghiệp đầu tiên là phải xác định được rõ mục tiêu trong cái việc xây dựng được cái chiến lược dữ liệu của mình, đúng không ạ? Và anh cũng với những kinh nghiệm của anh thì để tham gia xây dựng chiến lược dữ liệu là chúng ta sẽ phải có nhiều bộ phận, nhiều cấp cùng tham gia vào. Vì dữ liệu nó không chỉ là phục vụ cho một số đối tượng mà ở đây là thứ hai nữa là các nguồn dữ liệu nó cũng đến từ tất cả các phòng ban khác nhau, và cái yếu tố về quy trình, yếu tố văn hóa nó cũng đóng góp một cái sự thành công khi mà chúng ta bắt đầu thực hiện về xây dựng chiến lược dữ liệu. Khi nhắc đến dữ liệu tài sản của doanh nghiệp thì một trong những cái quý giá nhất của doanh nghiệp là dữ liệu của khách hàng. Bên cạnh yếu tố về dữ liệu tài chính thì các công ty và đặc biệt các công ty hiện nay đang tập trung vào chiến lược customer centric, lấy khách hàng làm trọng tâm, thì càng coi trọng việc này hơn. Vậy ở góc độ chuyên gia nhiều năm, khi anh xây dựng những cái công cụ về quản lý dữ liệu và đặc biệt là quản lý dữ liệu khách hàng, thì anh Sơn có thể chia sẻ với những cái giá trị, những lợi ích mà doanh nghiệp có được khi mà có được một cái dữ liệu khách hàng có đầy đủ tính chất, có đầy đủ những cái sự cập nhật, có đầy đủ những cái thông tin mà họ cần khai thác, và cũng như là những cái kinh nghiệm của anh là các doanh nghiệp làm thế nào để có thể xây dựng từ chiến lược đến những công cụ này. Xin mời anh. Vâng, cảm ơn anh Ngọc ạ. Xin chào quý khán giả. Công ty chúng tôi trong vòng nhiều năm, 10 năm làm việc ở giải pháp về quản trị dữ liệu khách hàng. Đến nay thì cho các tập đoàn, cho các ngân hàng bán lẻ hoặc là các chuỗi bán lẻ lớn, vừa và lớn, thì chúng tôi thấy có những cái vấn đề về dữ liệu khách hàng mà hiện tại thực sự là rất là nổi cộm ở các ngành tập đoàn, ngân hàng cũng như là các chuỗi bán lẻ. Thứ nhất là như sau, dữ liệu về mặt khách hàng ấy, nó bị phân mảnh ở nhiều giải pháp khác nhau ạ. Em có thể xin phép anh Ngọc lấy ví dụ ở ngân hàng đi. Ngân hàng thì có những giải pháp core banking này, có thẻ này, có digital bank này, có data warehouse này, rồi có CRM, rồi có social network, tức là một khách hàng họ xuất hiện ở rất nhiều cái giải pháp công nghệ khác nhau và nó bị phân mảnh. Cái thứ hai là tính chất dữ liệu của khách hàng, mình nói là 4.0 là những điểm chạm ấy, thì nó bây giờ được yêu cầu một cái khả năng phải làm dày, tức là nó phải rất là giàu, nó không phải là như kiểu các bạn sale đi cập nhật là hôm nay đã gặp anh Sơn rồi, anh Ngọc rồi. Không, mà bây giờ cái dữ liệu khách hàng nó phải đáp ứng cái tiêu chí là làm rất là giàu và rất là dày, và tần suất nó rất là cao. Nó thậm chí phải đáp ứng cái yêu cầu real time, tức là một cái giải pháp nào đó để đáp ứng cái real time, toàn nuốt cái nguồn dữ liệu đấy vào. Nên thành thử ra làm cái việc mà nuốt real time nó sẽ giúp cho cái việc là giúp cho khách hàng ấy nó nhìn thấy được trong cái thuật ngữ mới về customer centric hoặc là data centric, thì bọn em gọi là cái customer journey, tức là hành trình thời gian thật của khách hàng đi qua tất cả các điểm chạm của doanh nghiệp. Thì những cái đấy khi bọn em đi gặp và trao đổi với các anh lãnh đạo doanh nghiệp cũng như các anh chị về IT hay là các anh chị nghiệp vụ về marketing hay sale, các anh chị rất là thích, bởi vì là các anh chị nhìn thấy một chân dung khách hàng duy nhất. Trước kia anh chị thấy phân mảnh đúng không? Thì thấy có nhiều ông Sơn khác nhau, nhiều chỗ khác nhau. Thì bây giờ nhìn thấy chỉ có một ông Sơn thôi nhỉ? Em xin lỗi lấy em làm ví dụ. Thì như vậy thì họ nắm bắt được cái nhu cầu của từng khách hàng và từng nhóm đối tượng tương đồng với khách hàng đó để họ có thể offer những cái dịch vụ, ví dụ upsell và cross-sell. Bởi vì bây giờ ở thực tế ở tất cả các ngành, không chỉ như ngân hàng, ngay cả bán lẻ hay là tập đoàn ấy, thì bị cạnh tranh rất cao về cái khả năng về acquire khách hàng mới. Cái việc mà lưu trữ được cái hành trình khách hàng này, upsell được sẽ giúp cho cái khả năng trung thành của khách hàng cao hơn và tạo được giá trị lâu dài cho khách hàng hơn. Trong thuật ngữ mọi ngành bọn em gọi là CLV đấy, Customer Lifetime Value. Toàn một khách hàng họ sẽ trả cho anh bao nhiêu tiền trong toàn bộ quãng đời còn lại, có quãng đời của họ khi mà họ tiếp cận dịch vụ với mình. Thì như vậy là những cái mà bọn em trong quá trình thực tế bọn em đã triển khai cho nhiều tập đoàn ngân hàng ở Việt Nam, thì bọn em có thể chia sẻ được như vậy. Rất cảm ơn phần chia sẻ của anh Sơn, thật là thú vị, bởi vì chúng ta sẽ biết rằng là với sự bùng nổ của công nghệ thông tin hiện nay thì các đơn vị, đặc biệt là các đơn vị phục vụ trong những cái ngành số đông, ngành chúng tôi gọi ngành mass như là ngân hàng, như là viễn thông, như là các đơn vị bán lẻ, thì có quá nhiều các công cụ, và anh Sơn cũng chia sẻ câu chuyện là dữ liệu nó luôn luôn bị phân mảnh, nó luôn luôn bị phân tán ở khắp mọi nơi, và nhu cầu là làm thế nào để chúng ta có thể hợp nhất được, chúng ta có thể làm sao có được một cái dữ liệu sạch sẽ nhất, có một cái dữ liệu đồng nhất và kịp thời trong toàn bộ cái hành trình trải nghiệm thời gian thực của khách hàng. Thì đây cũng là những cái yếu tố mà các doanh nghiệp rất nên chú ý khi xây dựng những cái chiến lược, đặc biệt là chiến lược dữ liệu và chiến lược dữ liệu khách hàng. Chúng ta cũng sẽ quay lại với một phần quan trọng vô cùng là bên cạnh câu chuyện khách hàng thì đúng là dữ liệu về tài chính. Rõ ràng là ban lãnh đạo nào cũng luôn luôn quan tâm xem tình hình sức khỏe của công ty mình nó như thế nào, hiện nay về doanh thu, lợi nhuận, chi phí,
Tôi cũng biết rằng FPT đã từng là một trong những đơn vị đầu tiên ở Việt Nam xây dựng một cái hệ thống quản trị từ rất xa xưa có tên là FIFA, chắc phải từ những năm 1998, 99 gì đó. Chính xác. Vâng, và cũng đã trải qua đến khoảng 30 năm rồi. Thì với góc độ CFO một công ty lớn và đa quốc gia, thì anh Hoàn nhận định thế nào về vai trò hiện nay của riêng trong chuyên môn về tài chính, cũng như là làm cách nào để bộ phận tài chính dưới sự chỉ đạo của anh có thể có được những cái dữ liệu tốt nhất phục vụ cho quá trình quản trị doanh nghiệp của mình. Anh cũng có thể chia sẻ những cái kinh nghiệm mà FPT Software đã làm để tập hợp những cái việc đó, chẳng hạn những cái hệ thống hay những cái công cụ và cả con người. Xin mời anh. Thực ra như các anh chia sẻ và cũng nói là dữ liệu rất quan trọng. Tuy nhiên dữ liệu nó vẫn chỉ là dữ liệu nếu mà chúng ta không make decision dựa trên cái dữ liệu đó. Thành ra cái khâu quan trọng tiếp theo của hiện thực hóa cái giá trị của dữ liệu là chúng ta đưa ra những quyết định dựa trên những cái dữ liệu sẵn có. Mà để đưa ra quyết định dựa trên dữ liệu sẵn có thì phải có cái phần analytics, phân tích dữ liệu. Và phân tích dữ liệu thì nếu mà tôi đưa cho anh một đống dữ liệu này và anh bảo phân tích đi mà không đưa ra đề bài thì cũng rất là khó, đúng không? Thì đầu tiên thì là bao giờ cũng vậy. Thì đối với cả bất cứ một công ty nào, đầu tiên chúng ta phải có cái gọi là chiến lược công ty đã. Dựa trên chiến lược công ty chúng ta sẽ hoạch định được xem là các cái chiến lược về tài chính, nhân sự, quản trị. Và dựa trên các chiến lược nhỏ đấy thì chúng ta lại tổ chức cấu trúc dữ liệu tương ứng để ra được các chỉ số phân tích cụ thể, giúp những nhà lãnh đạo hay những người quản trị đưa ra được những quyết định nó kịp thời và đúng hướng. Ngoài ra là có một cái yếu tố nữa rất là quan trọng dữ liệu, mọi người nói về dữ liệu suốt, nhưng mà cái yếu tố về timeliness của dữ liệu. Bởi vì dữ liệu ngày hôm qua nó có giá trị trong ngày hôm qua, nhưng nếu mà dữ liệu của ngày hôm nay có thể hoàn toàn khác hẳn. Có một yếu tố nào đó phát sinh trong thời điểm từ ngày hôm qua đến hôm nay thì nó sẽ làm thay đổi các cái đánh giá về dữ liệu mà chúng ta vẫn là những dữ liệu đó thế nhưng ta hiện có. Thành ra là đối với tôi là nhà quản trị tại FPT Software thì tôi rất quan tâm đến một là thống nhất đầu tiên consensus của và lãnh đạo về mục tiêu của công ty. Ví dụ như chiến lược, tôi không nói là FPT Software chiến lược là giá rẻ hay là chiến lược về khách hàng premium thì nó sẽ có những cái phân tích tương ứng để mà cũng dựa trên một cái đống dữ liệu mà sẵn có. Đấy thì đối với FPT Software thì đầu tiên là chúng tôi luôn luôn có section năm nào cũng vậy là hoạch định chiến lược và kế hoạch cho 3 năm tiếp theo. Dựa trên các cái hoạch định về chiến lược và kế hoạch cho 3 năm tiếp theo rồi, chúng tôi sẽ đào sâu hơn mức nữa là cần có những cái dữ liệu data như thế nào, từ những khu vực nào để chúng ta đưa ra được những cái chiến thuật hay là những cái chiến lược ngắn hạn hơn để đạt mục tiêu ngắn hạn và cũng đồng nhất với cả mục tiêu dài hạn. Đấy thì nó bao gồm cả về mặt tài chính, nó bao gồm cả giá thành này, lạm phát này, sức ép của khách hàng, tương về ví dụ như nhu cầu khách hàng, thị trường. Ví dụ như chúng tôi làm về công nghệ thông tin thì cái thông tin đầu vào của thị trường công nghệ thông tin, giá nhân lực, bản quyền phần mềm là nó rất là quan trọng. Và có một cái yếu tố nữa quan trọng là không về việc là collect một lần là đủ, mà chúng tôi phải luôn luôn có cái cập nhật kịp thời hàng tháng, hàng năm, hàng quý, hàng tháng. Thậm chí có những cái biến động chúng tôi phải cập nhật hàng tuần, hàng ngày. Ví dụ như là đơn giản nhất là về chính sách nhân sự. Chúng ta không thể chính sách nhân sự dựa trên thông tin của năm trước nữa, mà chúng ta phải đưa trên chính sách nhân sự dựa trên thông tin của năm nay, của quý trước, của tháng trước và có reaction kịp thời. Tương tự với cả giá bán khách hàng, chúng ta cần dữ liệu để mà giá bán của chúng ta cạnh tranh, và ngược lại song song với nó là cạnh tranh không có nghĩa là chúng ta giảm giá sàn, và chúng ta phải có đặt mục tiêu là margin nhất định trong một ngành hàng cụ thể, đúng không? Thì cái và thứ hai nữa là chúng tôi serve những khách hàng toàn cầu, họ có ở Singapore, họ có ở Nhật Bản, họ có ở Mỹ. Chúng ta không thể nào đưa cho cùng một khách hàng đó 3 cái mức giá khác nhau nếu mà chúng ta không có được cái
concentrated data lake thì hoàn toàn có thể có những cái mistake như vậy. Mà khi đã có như vậy rồi thì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến damage rất nhiều đến cái uy tín của công ty cũng như là chính sách công ty. Thì đầu tiên là như tôi đã nói là hoạch định về định hướng những cái khu vực dữ liệu mà chúng ta quan tâm. Thứ hai nữa là phân công và cập nhật kịp thời. Và thứ ba là đưa ra những quyết sách dựa trên những dữ liệu mà chúng ta đã tổng hợp được. Thành ra là dữ liệu quan trọng nhưng mà dữ liệu sẽ có ý nghĩa hơn rất nhiều khi mà chúng ta dựa trên dữ liệu đó và đưa ra những quyết định về kinh doanh. Vâng, xin được cảm ơn phần chia sẻ rất là thú vị của anh Hoàn, và tôi cũng rất là đồng tình với quan điểm là dữ liệu sinh ra để phục vụ cho điều quan trọng nhất là chúng ta phải ra quyết định, và phải ra quyết định ở trên cái tính tức thời của nó. Dữ liệu phải được ra quyết định mà nó phải có phân tích được cái tính ảnh hưởng đến tính tức thời, kể cả những cái câu chuyện là dữ liệu quá khứ gần hoặc là dữ liệu quá khứ xa. Nhưng mà đặc biệt thì chúng ta không thể nào mà dựa vào cái nền tảng dữ liệu quá khứ xa để ra quyết định cho tương lai được. Tôi cũng muốn anh Hoàn có thể chia sẻ thêm là một công ty đa quốc gia với sự hiện diện trên nhiều quốc gia khác nhau, thì một trong những vấn đề mà các khán giả cũng rất quan tâm là làm thế nào để FPT Software có thể tiến hành tổng hợp dữ liệu tài chính trong một thời gian ngắn với cái độ chính xác và cũng như là những cái yêu cầu của rất nhiều chế độ kế toán của các quốc gia khác nhau. Thì anh Hoàn có thể chia sẻ thêm kinh nghiệm của mình khi anh áp dụng công nghệ, khi anh áp dụng chính sách để có thể tổng hợp được dữ liệu, đặc biệt liên quan đến phần dữ liệu tài chính. Xin mời anh. Đối với cả những công ty đa quốc gia và như là công ty nhất là xuất thân từ Việt Nam thì vấn đề hợp nhất dữ liệu báo cáo tài chính là một pain point thực sự là lớn, và chúng tôi đã trải qua cái quá trình đấy trong rất nhiều năm, từ khi chúng tôi chỉ có 2-3 chi nhánh nước ngoài thì đã vất vả rồi, đến bây giờ đến chúng tôi gần 30 chi nhánh ở nước ngoài với các chuẩn mực kế toán khác nhau. IFRS gọi là chuẩn mực kế toán quốc tế, xong rồi chuẩn mực kế toán Mỹ, chuẩn mực kế toán Việt Nam VAS, thì thực sự là đấy là vấn đề nó khá là chuyên môn. Tuy nhiên thì để quản trị, đúng không? Có hai cái, một là yếu tố là báo cáo kiểm toán hợp nhất thì luôn luôn nó có mất đâu đấy khoảng là 1 tháng sau khi kết thúc năm tài chính để mà công ty đơn vị kiểm toán vào họ kiểm tra cái việc audit lại dữ liệu về tính tuân thủ và tính trung thực của dữ liệu. Tuy nhiên là đấy là việc kiểm toán thôi, còn việc thực thi cái việc báo cáo tổng hợp kế toán, báo cáo tổng hợp về tài chính real time và near real time là rất quan trọng đối với cả các doanh nghiệp, nhất là đối với cả doanh nghiệp toàn cầu như FPT Software. Thì tại FPT Software chúng tôi thực hiện là chúng tôi có xây dựng lên một cái phần mềm CFS, tức là Consolidated Financial Statement của FPT, dựa trên những cái data hiện có mà lại trong cái điều kiện, thực ra cái này điều kiện cũng khá là đặc thù của các công ty Việt Nam đi ra nước ngoài, tức là chúng ta dựa trên một cái core phần mềm sử dụng tại Việt Nam. Tuy nhiên là đến khi mà chúng ta mở tại các công ty tại nước ngoài thì có những công ty rất là nhỏ, có những công ty to, có những công ty chúng ta M&A acquire lại họ có hệ thống phần mềm kế toán hiện hữu, đúng không? Thì cái việc đấy nếu mà như là các tập đoàn lớn mà có sẵn cái doanh thu hàng tỷ, hàng chục tỷ đô thì họ rất đơn giản, họ yêu cầu thay đổi toàn bộ, bỏ ra nguồn lực ngân sách không giới hạn để mua các cái phần mềm kế toán và bắt các chi nhánh nước ngoài sử dụng theo phần mềm kế toán của công ty mẹ, mua đầy đủ các cái license để sử dụng, và cũng như là yêu cầu lập về một chuẩn IFRS comply. Và như vậy thì sẽ phát sinh rất nhiều chi phí, như là kể cả về nhân sự, kể cả về hệ thống phần mềm license. Thì ở FPT Software chúng tôi đi theo một hướng khác, mà đi theo hướng là chuyển đổi số nhiều hơn, tức là chúng tôi sử dụng các phần mềm hiện có của họ. Chúng tôi sẽ chọn, tất nhiên chúng tôi sẽ chọn ra một số phần mềm tiêu chuẩn, cũng là tiêu chuẩn quốc tế, nhưng mà sử dụng được cho những doanh nghiệp vừa và nhỏ. Sau đó toàn bộ dữ liệu chúng tôi extract ra theo thời gian near real time, hàng ngày, export ra một cái cơ sở dữ liệu chung như Data Lake, và dựa trên đó thì chúng tôi dùng phần mềm CFF của FPT để consolidate, hợp nhất, loại trừ
loại trừ những bút toán trùng lặp, và thậm chí là nhiều khi chỉ là lỗi kế toán lệch 0,01 đô, tức là 1 cent, thì nó cũng báo lỗi ngay và không thể nào hợp nhất được, không thể ra được green, tức là pass through, được là đi qua được cái giao dịch đó. Thành ra những cái đấy nó rất là hữu dụng trong cái thực tế quản trị tài chính kế toán của FPT Software, tức là có một sự linh động nhất định của doanh nghiệp mà bắt nguồn từ Việt Nam, tức là chúng ta có những doanh nghiệp lớn như tại Mỹ, tại Nhật, tại Việt Nam, chúng ta dùng những phần mềm đồ sộ như là Oracle, SAP. Nhưng ngay cả Oracle, SAP cái độ tương thích nó không phải là ngay lập tức được, nhưng chúng ta khi mà chúng tôi mua M&A những công ty khác thì nó đã có sẵn như vậy rồi, chúng tôi tiếp tục extend các cái license này ra. Và có những công ty mà chúng tôi thành lập nhỏ ở nước ngoài như ở Dubai, ở Thái Lan, thì chúng tôi dùng những cái phần mềm local của họ, tương tự như là MISA, như là ở tại Việt Nam là Fast Accounting, nhưng mà là của họ. Thì sau đó chúng tôi chuẩn hóa lại ra dùng một cái phần mềm là cỡ nhỏ hơn cho doanh nghiệp vừa và nhỏ, cũng là phần mềm quốc tế nhưng mà license nó thấp hơn nhiều so với cả SAP, Oracle, và kết hợp với cả CFS thì chúng tôi có thể đồng bộ được dữ liệu trên với thời gian thực hoặc là near real time, và có thể nhờ đó có thể giúp đưa ra những quyết định rất là nhanh chóng, và cũng loại bỏ được những yếu tố gian lận hoặc những rủi ro tài chính mà nếu mà không có sự hỗ trợ của phần mềm và cũng như chuyển đổi số. Đơn giản thôi, nhiều cái việc chuyển tiền từ nước ngoài nếu mà rơi vào thứ 6, thứ 7, nhiều khi đến 2-3 hôm sau mới đến, đúng không? Thì dựa trên những cái cơ sở dữ liệu chúng tôi hiện có, chúng tôi cũng biết được là đang treo ở trung gian, nó đang hàng hóa trên đường, tiền trên đường. Chứ còn nếu mà theo cái hệ thống mà không được centralized như vậy, tức là về mặt dữ liệu, thì những rủi ro đấy, những mất mát đấy hoàn toàn có thể xảy ra, rất dễ xảy ra đối với doanh nghiệp. Nhất là trong cái thời gian hiện tại, tức là nó có, không nói là khủng hoảng kinh tế đâu, nhưng mà với những ảnh hưởng của chiến tranh tại Ukraine này, với ảnh hưởng của giá dầu đột biến, thì cái biến động tỷ giá là vô cùng to lớn. Nó theo ngày và theo có thể vài % một ngày. Thì cái việc mà chúng ta tổng hợp lại được về cái rất đơn giản thôi, tổng hợp lại được toàn bộ cash bằng tại những currency như thế nào tại từng thời điểm, và kết hợp với cả cái phân tích về dự đoán về biến động tỷ giá trong thời gian tiếp theo, thì chúng ta có thể đưa ra được những cái chính sách về hedging để đảm bảo cái rủi ro về biến động tỷ giá đối với doanh nghiệp thấp nhất. Và tôi nghĩ là các thời gian vừa rồi thì FPT Software cũng như FPT cũng đã thực hiện việc đấy rất khá thành công. Như tôi cũng đã nói ở đoạn trước ấy, tức là dữ liệu nó chỉ là dữ liệu thôi, cho đến khi mà chúng ta đưa ra quyết định dựa trên cái dữ liệu đó. Thực ra là khi mà chúng tôi có được một cái phân tích, một bức tranh về dữ liệu, thì luôn luôn nó thúc đẩy mình phải làm gì đấy, do something, đúng không? Bởi vì là nếu mà để đấy thì không được mất bao nhiêu công để collect dữ liệu, phân tích dữ liệu làm gì, và luôn luôn ép mình phải suy nghĩ làm thế nào có hiệu quả nhất từ những cái data mà mình đã thu gom được, đã phân tích được. Thì cái đấy là cái tôi nghĩ là một cái động lực rất tốt cho những nhà quản trị. Và thực sự bây giờ như một người CFO bây giờ, thời điểm này nó sẽ rất khác với cả CFO của quá khứ. Tức là mình không chỉ dựa trên dữ liệu nội tại của doanh nghiệp, mà phải nắm bắt được thông tin từ phía bên ngoài của thị trường, của những tác động đến thông tin tài chính, thông tin về thị trường, tác động đến doanh nghiệp của mình như thế nào để đưa ra những quyết sách là có lợi nhất cho doanh nghiệp của mình. Xin cảm ơn phần chia sẻ của anh Hoàng. Đây là một trong những câu chuyện vô cùng thú vị, và như các quý vị khán giả đã biết rằng việc đầu tư những cái hệ thống như là SAP, Oracle là những hệ thống ERP hàng đầu, nhưng mà để cho một cái nền tảng đa quốc gia thì thực sự là rất là tốn kém. Tuy nhiên thì chúng ta cũng có thể thấy là với cái cách làm rất là thông minh của mình thì FPT Software hiện nay quản trị vận hành, thì cái tác dụng lớn nhất của việc tổng hợp và phân tích dữ liệu nó không chỉ nằm ở
công tác phục vụ cho công tác kiểm toán như anh Hoàn đã nói, mà nó thực sự đang phục vụ cho các cái yếu tố về quản trị hàng ngày bằng dữ liệu tài chính, cũng như là phòng chống rủi ro, phòng chống những cái rủi ro, đặc biệt là những cái rủi ro liên quan đến tình hình biến động tỷ giá, hay là những cái rủi ro liên quan đến kinh doanh, hoặc là những cái rủi ro về gian lận, hay đơn giản cũng là những cái thiệt hại nếu có thể xảy ra khi mà các nhân viên hay là khi mà các giao dịch tác nghiệp có thể nó gây ra lỗi. Tôi muốn hỏi thêm anh Sơn. Được biết là Mobio thì hiện nay cũng đang đồng hành rất là lớn cùng các doanh nghiệp. Mobio thì rất nổi tiếng trong các cái công cụ, đặc biệt là liên quan đến việc quản trị cơ sở dữ liệu cho khách hàng. Thì anh cũng có thể chia sẻ thêm thực tế hiện nay khi mà anh đang triển khai cho các doanh nghiệp và đặc biệt doanh nghiệp Việt Nam ấy, thì những cái vướng mắc, những cái khó khăn gì mà các doanh nghiệp đang gặp phải khi mà tiến hành quản trị dữ liệu khách hàng của mình. Và theo kinh nghiệm của anh Sơn cũng như là kinh nghiệm của Mobio thì làm thế nào để các doanh nghiệp có thể vượt qua được những cái rào cản và những cái khó khăn đó? Xin mời anh. Công ty Mobio chúng tôi trong quá trình triển khai và gọi là tùy biến những cái giải pháp chúng tôi phục vụ cho khách hàng vừa và lớn ấy, thì chúng tôi thấy cũng có một số điểm mà trước hết các lãnh đạo doanh nghiệp rất là quan tâm và rất nên làm. Đó là nên tìm các đơn vị tư vấn về chuyển đổi số, ví dụ như FPT DX mình là những đơn vị mà có thể giúp cho các lãnh đạo doanh nghiệp nhìn nhận được các chiến lược chuyển đổi trước khi họ bắt đầu thực thi các giải pháp cụ thể. Bởi vì đôi khi kiểu cũng xin lỗi Ngọc, nghe anh này kia nói, anh kia nói thấy cái này hay, nhưng mà khi đưa vào mình có thích hợp hay không, có phù hợp hay không, có đáp ứng đúng với cả yêu cầu của CFO hay không thì nó lại phải một câu chuyện hoàn toàn khác. Thế thì đầu tiên mà bên em cũng thấy là cần có một cái đơn vị tư vấn đồng hành. Cái thứ hai là cái lãnh đạo doanh nghiệp phải hiểu được giá trị của dữ liệu. Bên Mobile và em là công ty làm về nền tảng dữ liệu khách hàng, tức là viết tắt là tiếng Anh là Customer Data Platform. Thì nếu mà doanh nghiệp nhìn nhận giá trị của dữ liệu khách hàng là một tài sản lâu dài vô giá để họ tận dụng và đi suốt vòng đời, thì họ sẽ phải có một cái chiến lược rất là đúng đắn để sử dụng nó, tái sử dụng nó, phục vụ cho các nghiệp vụ chủ yếu liên quan đến marketing và sale, đúng không? Bởi vì đấy là những cái đồ mà có thể đem lại doanh thu tốt nhất cho khách hàng. Cũng như là việc có thể giúp cho các nghiệp vụ về chăm sóc khách hàng. Bây giờ trên thời đại 4.0 nó còn một cái công nghiệp, còn cái thuật ngữ mới nữa gọi là trải nghiệm khách hàng. Bởi vì là nếu biết mà ai đó tương tác ở đâu đó thì ngay lập tức có thể một cô nào đó giọng rất là ngọt ngào đến chăm sóc anh ấy, thì trải nghiệm khách hàng nó sẽ là wow, khách hàng, cái doanh nghiệp đấy rất hiểu mình. Thì cái nền tảng dữ liệu khách hàng bọn em khi mà triển khai ra thì cũng đạt được rất nhiều những cái phản ứng tốt của các ngân hàng bán lẻ, của các tập đoàn, cũng như các chuỗi bán lẻ và các brand lớn, bởi vì giúp cho họ hội tụ được này, hợp nhất được dữ liệu này, bảo mật tuyệt đối dữ liệu khách hàng. Bởi vì bọn em cũng chia sẻ thật với anh là trong quá trình Việt Nam mình chuyển đổi từ dữ liệu ở dưới lên cloud thì các ngân hàng rất là e dè cái việc mà share dữ liệu cloud. Thì bọn em có thể là triển khai cái đấy ở dưới hạ tầng của ngân hàng, thế là mọi người đều ăn ngon ngủ kỹ. Ở góc độ tập đoàn ấy thì họ có những cái pain point khác. Góc độ tập đoàn thì ví dụ như là có một tập đoàn em cũng xin phép không được nói tên ra, nhưng mà họ rất là quan tâm đến việc là biết được khách hàng họ xuất hiện ở những đâu, những điểm vui chơi nào của bên mình, ví dụ như đến chỗ này chơi chưa, hay là đến khách sạn mình check in chưa, hay là đến khu vui chơi gì của mình, để biết xem là mình có khả năng upsell được mức độ bao nhiêu trên cái segment khách hàng đấy. Ví dụ đấy, thì cái việc mà hợp nhất dữ liệu rất là quan trọng. Bạn nắm bắt được cái thời điểm nào để ra quyết định như anh Hoàn nói, và để giúp có những chiến dịch sale và marketing phù hợp, thì cái CP sẽ giúp cho cái việc như vậy. Thách thức thứ ba bên em thấy là các doanh nghiệp cũng nên chú trọng đến cái nghiệp vụ về những cái nhân sự mà có những cái kỹ năng nhìn dữ liệu như anh Hoàn chia sẻ. Bởi vì kể cả chúng tôi có hàng tỷ dữ liệu, đúng không? Ví dụ bạn em có thể thu thập hàng triệu cái event, tức là cái sự kiện của tất cả hàng chục triệu khách hàng trong thời gian thật. Nhưng mà ai đấy sẽ phải nhìn dữ liệu và để nói xem là ở dữ liệu đấy sẽ đem lại giá trị gì cho công ty, giá trị gì cho marketing, giá trị gì cho sale. Thì phải có tất cả các anh chị ở các tập đoàn ngân hàng cũng nên chú trọng về những chất lượng nhân sự để làm sao có thể đọc được và khai thác được cái dữ liệu đấy và đem lại, em nói thực tế hơn là đem lại tiền. Bởi vì đúng không? Nói cuối cùng thì dữ liệu nó phải đem lại tiền, tức là ngoài hiệu quả về vận hành ra thì nó phải đem lại thực sự là một cái phần doanh thu nó khác biệt hơn là việc vận hành hiện tại, thì nó mới đem lại giá trị về mặt kinh tế cao hơn so với cái việc là không sử dụng giải pháp. Thì đấy là 3 điểm chính mà em có thể chia sẻ với anh Ngọc và các anh ở đây trên quá trình mà em đã làm và triển khai cho các tập đoàn ngân hàng, các chuỗi bán lẻ lớn đó.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của anh Sơn, tức là những cái kinh nghiệm rất là thực tế với các doanh nghiệp, và để doanh nghiệp có những cái bài học khi thực hiện việc thực hiện cái cách mà xây dựng, đặc biệt là xây dựng những cái ứng dụng mà liên quan đến quản trị dữ liệu khách hàng, đúng không ạ? Như anh phải nói là liên quan đến việc là nên có những cái sự tư vấn đồng hành ngay từ ban đầu. Cái điểm số 2 là liên quan đến là cách làm sao mà chúng ta có thể xây dựng một cái nền tảng CDP rất là phù hợp, cũng như là đặc biệt là liên quan đến quá trình vận hành và theo quy định, cũng như là yếu tố mà chính anh Hoàn cũng đã nhấn mạnh với chúng ta là làm thế nào để có thể biến được dữ liệu nó thành được những cái giá trị thực của nó, chứ không phải chỉ là những cái số liệu mà nó đang được lưu trữ ở đâu. Tôi cũng muốn hỏi anh Hải là với nhiều năm kinh nghiệm của anh khi anh tham gia cùng đồng hành cùng các doanh nghiệp trong việc xây dựng những cái chiến lược dữ liệu, cũng như là việc đánh giá hoặc là tư vấn về việc làm sao sử dụng những cái công cụ về dữ liệu hiệu quả, thì anh có thể nêu ra những cái quy trình thực thi hay là những cái bước mà doanh nghiệp triển khai như thế nào cho hợp lý, và anh có những cái lời khuyên nào để doanh nghiệp có thể sẵn sàng bước hay là đặt chân lại, hay là có được một cái ý tưởng ban đầu về việc xây dựng một cái chiến lược dữ liệu cho một cái thời gian lâu dài? Xin mời anh. Vâng, cảm ơn anh. Thật ra câu hỏi này cũng gặp rất là nhiều khách hàng trong quá trình mình tư vấn và mình làm việc với các cái khách hàng doanh nghiệp cũng như là khách hàng sản xuất. Thật ra là đứng về góc độ khía cạnh về mặt chiến lược dữ liệu thì chúng ta không có một cái cách tiếp cận nào có thể đáp ứng được cho tất cả các mục tiêu khác nhau. Tùy vào từng cái mục tiêu mà chúng ta có các cái chiến lược về mặt dữ liệu khác nhau. Ví dụ như là mục tiêu mình làm về phân tích báo cáo tài chính, hoặc là mục tiêu mình trải nghiệm khách hàng như của anh Sơn, hoặc là những cái mục tiêu xa hơn nữa là mình sử dụng những cái dữ liệu để mình phát triển ra cho các cái use case về AI hoặc là máy học. Tùy vào những cái mục tiêu mà chúng ta có cái chiến lược để phát triển dữ liệu khác nhau, nhưng nhìn chung một mục tiêu là tất cả các cái mục tiêu về mặt chiến lược là phục vụ và hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp, tổ chức cũng như là đối tác và khách hàng đạt được những cái dữ liệu mà họ mong muốn gần như là real time, hoặc là có thể là 1-2 ngày sau hoặc 1 tuần sau nữa họ mới cần dữ liệu. Nhưng mà khi họ cần thì dữ liệu đó phải được sẵn sàng, phải nhất quán và luôn luôn được cập nhật mới nhất. Đó là ý nghĩa của cái việc xây dựng một cái chiến lược dữ liệu nó tốt. Thì chúng ta có 6 bước cơ bản để xây dựng một cái lộ trình mà phát triển cái chiến lược dữ liệu. Đầu tiên là cái điều quan trọng nhất là như anh Hoàng hồi nãy có chia sẻ là phải làm rõ được cái mục tiêu, cái mục đích của mình là cái gì. Sau đó là mình mới thu thập và ghi nhận những cái dữ liệu từ những cái hệ thống mà có lưu trữ những dữ liệu có liên quan, và chúng ta phải có những cái bước tiếp theo như là chúng ta phải đồng bộ, phải làm sạch, phải chuẩn hóa, và bước nữa là chúng ta phải đảm bảo cái dữ liệu nó phải được an toàn. Bên cạnh đó thì một số doanh nghiệp họ đã có những cái công nghệ sẵn có, tuy nhiên nó không phù hợp với lại cái chiến lược mới của mình, cho nên là mình cũng nên cân nhắc cái việc là nghiên cứu và chọn lọc những cái công nghệ như là phần cứng, phần mềm, hoặc là trên nền tảng điện toán đám mây là cloud như hôm nay thì rất là nhiều doanh nghiệp họ di chuyển và họ thiết kế những cái kiến trúc dữ liệu trên điện toán đám mây. Bước tiếp theo nữa là mình xây dựng một cái nền tảng đó nó phải đáp ứng được cái nhu cầu hiện tại, nhưng mà nó vẫn có khả năng đáp ứng được nhu cầu trong tương lai. Ví dụ như là mình cần xây dựng một cái hệ thống phát triển làm về data warehouse để phục vụ cho các báo cáo phân tích, đưa ra được những quyết định đúng đắn hơn. Nhưng mà về lâu về dài chúng ta sẽ áp dụng những cái use case về AI, thì mình phải xây dựng cái nền tảng này nó đáp ứng được cái nhu cầu hiện tại, tránh trường hợp là mình đặt đi và sau này mình xây dựng lại một cái nền tảng khác. Bước cuối cùng là mình cần phải thực thi và xem xét lại những cái sự thay đổi, vì mình phải xây dựng một cái mục tiêu, mình phải theo đuổi đó, nhưng mà trong quá trình mình vận hành mình phải xác định ra được những cái gì mà nó gây ra trở ngại để mình thực thi cái chiến lược đó, mà mình đưa ra được những cái phương án mình giải quyết. Những cái lưu ý khi mà xây dựng chiến lược dữ liệu theo kinh nghiệm của mình thì cái văn hóa, như hồi nãy mình đã có chia sẻ, cái văn hóa do cái thói quen của người dùng, cho nên cái văn hóa cái con người sử dụng khai thác dữ liệu trong cái môi trường nó rất là quan trọng. Cái thứ hai nữa là mình lựa chọn những cái công nghệ nó phù hợp, nó vừa phải, vì mỗi cái mục tiêu mình bị giới hạn bởi những cái ngân sách cũng như là thời gian.
Cái thứ ba là mình nên bắt đầu từ những cái mục tiêu ngắn, mình triển khai trong vòng 10 đến 12 tuần để mình thấy được cái kết quả đó, để trong quá trình mình làm mình thấy nó có những cái sai sót nó chưa có tốt thì mình có thời gian để mình hoàn thiện lại, chứ không như kiểu hồi xưa mình xây dựng một cái dự án 6 tháng hoặc năm, sau đó mình mới phát hiện nó sai rồi mình làm lại từ đầu. Và cái cuối cùng là nếu như mà các cái doanh nghiệp tổ chức mình chưa biết mình nên bắt đầu từ đâu và mình áp dụng những cái phương pháp nào cho phù hợp thì mình nên làm việc với các công ty tư vấn để họ đưa ra những cái khảo sát và từ đó họ định hướng, họ giúp cho mình một cái lộ trình để phát triển một cái chiến lược dữ liệu phù hợp. Xin cảm ơn phần chia sẻ của anh Hải. Rõ ràng là với cái cách làm 6 bước cũng như là những cái lưu ý của anh, đặc biệt là lưu ý quan trọng nhất là liên quan đến những cái người sử dụng và cái văn hóa sử dụng, nó cũng sẽ là những cái lời khuyên rất là bổ ích cho doanh nghiệp khi doanh nghiệp bắt đầu thực hiện cái quá trình xây dựng về chiến lược cũng như là cái cách thực hiện cho những cái mục tiêu ngắn hạn và mục tiêu trung hạn, dài hạn của mình. Xin cảm ơn tất cả các vị khách mời đã đến tham gia với chương trình DX Talk ngày hôm nay, và xin cảm ơn các vị khách mời đã chia sẻ những cái kinh nghiệm, những cái lưu ý rất bổ ích với tất cả các doanh nghiệp. Cảm ơn tất cả các khán giả đã theo dõi chương trình. Để theo dõi các thông tin mới nhất và các số mới nhất của chuyên mục DX Talk, xin mời các quý vị hãy theo dõi trên trang web của FPT Digital và nhận thông báo. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại tất cả quý vị khán giả trong các số tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.